Je vais vous présenter un travail qui a été fait en collaboration avec l'école et le MIT à Boston, parce que nous avons un partenariat avec le MIT. Et nous nous sommes penchés, si vous voulez, sur la problématique suivante, étant donné que la recharge par la route électrique pouvait se faire, comment allait-on disposer les tronçons de route électrique de manière appropriée en fonction, je dirais, des différents trafics. Xin chào các bạn, tôi lần nữa trình bày ở đây. Chúng tôi là về vấn đề tối ưu hóa các công trình xây dựng các tuyến đường có thể tự sản điện. Cái công trình này thì được tiến hành với sự công tác của trường FMI của Pháp với cái trường MIT của Mỹ. Và như các bạn buổi sáng đã nghe một phiên trình bày của giáo sư Alain Jafari về các vấn đề chuyển điện không dây trên cái tuyến đường đó, thì hôm nay tôi cũng có một phần là phát triển thêm các cái công nghệ cũng như là làm nào đấy để xây dựng các tuyến đường như thế này. Ok. Donc là, vous allez voir, je ne vais pas repasser sur tout ça, puisque tout ça a été déjà vu dans toute la journée. Donc je vais aller très vite. Le problème de batterie, on en a discuté ce matin. Le problème des différentes recharges, comment on peut recharger, ça a été vu ce matin. Tôi xin phép được đi rất nhanh vào cái phần này. Tại vì từ sáng đến giờ chúng ta đã nghe khá nhiều các cái phát biểu về ô tô điện, về lịch sử, về công nghệ, về các cái vấn đề nạp ắc quy vân vân. Tôi đi rất nhanh. Voilà la recharge donc, dont nous a parlé Alain Jafari, qui est la recharge par induction. Donc je ne reviens pas dessus. La route électrique dont Alain Jafari nous a parlé, mais on a toujours du mixte là, si vous voulez. Vous voyez que vous avez des véhicules classiques à moteur thermique qui jouxtent la chaussée électrique. Ok, thì ở đây thì xin phép được dừng lại một chút ở cái slide này. Chúng ta đang nói chuyện về cái nạp điện trên quá trình chạy. Ở đây không phải là nạp tĩnh mà nạp động. Thế thì trên cái đường đi đấy, các bạn có cái đường màu xanh. Cái đường màu xanh là cái đường ở trên đó, ở dưới đó nó có chứa các cái và nó phát điện theo cái cảm ứng từ cảm ứng lên cái cuộn dây thứ cấp đặt ở trên xe. Và như vậy năng lượng được truyền từ dưới đường lên trên xe thông qua cảm ứng này, và đường này đầy dấu màu xanh. Các bạn thấy trên cái xa lộ thì có cả các xe bình thường với các xe xăng cùng một hành. Et en attendant que la route électrique soit complète, donc ce que Alain Jafari nous a parlé ce matin, on aura toujours besoin de batteries intermédiaires et d'endroits sur la route pour aller recharger ces batteries par induction. Trong lúc mà chờ đợi các cái tuyến đường được xây dựng và được hoàn thiện, tôi nghĩ là còn khá lâu, thì chúng ta luôn luôn phải có một cái phát tình thế. Cái phát tình thế này để làm gì? Để có thể cho phép cái xe được chạy từ cái đoạn mà có các cái đường nạp đến một đoạn khác. Trong lúc mà chạy đấy thì có những quãng đường không có những cái thuật thải, thì làm nào đấy thì đây chính là những cái vấn đề cần phải có cái bộ lưu trữ tạm thời hoặc là nào đó ở trên cái xe. Donc comme je laisserai les transparents à disposition donc, de l'auditoire, ils pourront aller voir, donc je passe sur un certain nombre de slides assez rapidement. Ouais. Alors, và chúng tôi cũng xin phép nói về cái lịch sử cũng như là các vấn đề khác. Đây là một bài toán về cái bài toán tối ưu trong cái việc tiến hành xây dựng các cái đường này. Donc comment optimiser, si vous voulez, la batterie? Soit c'est un problème très très complexe, ou on peut essayer de réduire ce problème en passant, si vous voulez, dans le domaine des réels. C'est-à-dire qu'on va transformer un problème qui est dans le problème des nombres réels, donc dans grand R, un problème qui est dans le nombre, dans l'espace grand N. Có nghĩa là phải biến cái bài toán này trong thực tế thành dùng các công cụ tính toán để giải các bài toán này theo một cái công cụ
người gọi là công cụ toán học, và dựa trên các cái phương pháp mình sẽ gọi là các phương pháp tính hóa. Et cette solution, si vous voulez, cette méthode va nous permettre d'obtenir une solution. Certes, cette solution ne sera pas optimale, si vous voulez, mais elle dépendra de tous les paramètres, si vous voulez, de la précision des paramètres qu'on va rentrer dedans. Mais elle donnera une solution approximative, proche de la réalité. Ở đây thì đầu tiên là làm bài toán, sau đó là sử dụng công cụ toán học cảm biến để bài toán này thành mô hình, sau đó là tìm cách làm toán này, và cuối cùng là đi tối ưu hóa. Chắc chắn là tối ưu hóa này thì có rất nhiều các cái giải pháp. Tuy nhiên cái việc tối ưu hóa này nó đến gần một cách tốt nhất, tiệm cận cái tốt nhất với những cái bài toán thực. Có nghĩa là cái bài toán này nó có thể là có nhiều đề giải, nhưng chúng ta tìm một cái bài toán tối ưu gần nhất với thực tế. Donc on l'a appliqué, ils l'ont appliqué plutôt, pour être clair, à comment recharger et je dirais une batterie au maximum et comment faire que sa batterie dure le plus longtemps possible. Ở đây tôi ví dụ là sạc cái pin cho Alors, dans la roue électrique, si je viens là, donc ils ont défini, si vous voulez, un certain modèle, hein, d'accord, hein, et ils l'ont appliqué. Donc ça, c'est les modèles pour ceux qui veulent y prendre en contact, si vous voulez, avec les responsables. Et ils l'ont appliqué à un certain nombre de tronçons de route à Londres. Donc ce tronçon de route, si vous voulez, prend en nombre le jour, les vitesses sur ce tronçon, la longueur des tronçons et l'embouteillage, je dirais, moyen de ce tronçon. Donc ce qui veut dire que plus les gens vont passer du temps sur un tronçon donné, et plus ils vont pouvoir recharger facilement sur ce tronçon. Encore faut-il, si vous voulez, tenir compte de tous les paramètres. Ở đây là ví dụ cái bài toán lấy cái quãng đường lấy cái bản đồ của London là ví dụ, thì ở đây có rất nhiều các cái cung đường và ở trên đó có thể có những cái phần nạp, một số các phần khác thì là không. Vậy làm thế nào để tối ưu hóa được cái quãng đường cũng như là tối ưu hóa được quá trình nạp cho một cái xe? Donc comme ça, ils ont pu déterminer, si vous voulez, sur le tronçon qu'il y avait là, avec ces données-là, ils ont pu déterminer, si vous voulez, que voilà le tronçon qui sera le plus efficace possible et optimisé, si vous voulez, pour le bus avec les contraintes liées au bus. Sau khi giải bài toán này thì chúng ta có lời giải chỉ ra là có cái lời giải tối ưu cho các cái số liệu cũng như là điều kiện ban đầu. Tất nhiên là trong cái việc giải các bài toán tối ưu thì bao giờ cũng phải cho cái điều kiện ban đầu, và trên cơ sở đó thì giải cái quy trình và tối ưu hóa các cái code function tìm ra được các cái bài toán lời giải của bài toán mình có thể. Donc en conclusion, si vous voulez, on peut dire qu'effectivement, si vous voulez, il y a une solution optimale, mais que cette solution va dépendre de la véracité de tous les paramètres. Donc il faut quand même qu'on soit sûr, si vous voulez, des paramètres qu'on va rentrer dans le système de calcul. Nó phụ thuộc vào các cái giá trị đầu vào, các cái data đưa vào hệ thống, và trên cơ sở tối ưu hóa này chúng ta sẽ tìm được những cái lời giải tối ưu cho một bài toán cụ thể. Et c'est clair que c'est un modèle qui va, je dirais, s'affiner et avoir beaucoup plus de précision au fur et à mesure où on va travailler ce modèle et on va faire tourner ce modèle-là. Đây là một ví dụ mà tôi đang làm việc ở đây với cái bài toán này để giải quyết các vấn đề tạm thời trong cái quá trình mà xây dựng các cái tuyến đường có thể là tự sạc đấy, và tôi nghĩ rằng đây là một cái mô hình có thể tốt để chúng ta có thể làm được ở trên đó. Okay, donc ça va permettre de fluidifier le trafic hein, et puis de réduire la pollution. Và đây là một trong những cái giải pháp để cho các thành phố tương lai cũng như là giảm thiểu các cái khí thải ở trong các thành phố. Donc pour tous ceux qui veulent, je dirais, les transparences sont à disposition. Et ceux qui veulent, je dirais, poser des questions, il y a le nom et un numéro de... Voilà, un email pour ceux qui veulent avoir plus de précision.
Nếu các bạn có quan tâm thì tôi có khi bài báo ở đây. Nếu có quan tâm hơn nữa thì có thể liên lạc với cả tác giả của báo này là Alejandro Casari. Oui. Tác giả làm việc ở MIT. Ok, bah, remerciements à tout le monde. Hein. Pardon? Alexandre passera le PMI l'année prochaine. Et Doufen, donc l'autre personne qui est du MIT, est à l'heure actuelle professeur invité pendant 1 an à l'école. Ils sont tous le français. Non, Alexandre est français, Bilal est français aussi maintenant, et puis Doufen est, je crois que c'est un Américain, puis il est chez nous à l'heure actuelle à l'école. Ok. Voilà, s'il y a des questions, si je peux répondre. Nghiên cứu có phối hợp với trường đại học MIT. Attends, il y a une question. Tôi thấy ông đưa ra những phương pháp về tuyên tính thì câu hỏi thứ nhất là so với cả một số phương pháp khác, ví dụ như phương pháp của Benma chẳng hạn, thì cái phương pháp này tối ưu tốt hơn như thế nào? Thì đấy là câu hỏi thứ nhất. Bởi vì là ở trong cái slide khoảng thứ 3 thứ 4 gì đấy thì có một cái phương pháp mà ông đưa ra là phương pháp tuyên tính. Mr. Viên. Em dở slide số 3. Ok, dans les acetate là, dans le slide il y a la méthode linéaire. Okay? Linéaire méthode, ok? C'est quoi l'avantage de cette méthode par rapport de l'autre méthode? Alors, l'avantage de cette méthode, c'est qu'elle permet de calculer beaucoup plus rapidement que si vous travaillez dans le domaine des réels. Autrement dit, si vous voulez, vous pouvez converger vers une solution très rapidement. Et après, vous regardez. Câu trả lời hiện nay là cái phương pháp thì có một cái ưu điểm là nó cho cái thời gian tính toán nhanh cũng như là cái thời gian hỗ trợ nhanh hơn so với một số phương pháp khác. Hiện nay thì trước đây thì tôi cũng có thử cái phương pháp này và họ sử dụng một cái phần mềm của hãng IBM. Thì liệu là hiện nay thì ông có thể đưa ra một cái phần khác hay không, bởi vì tôi tìm thì chỉ thấy cái phần mềm của hãng IBM là một cái chương trình để tối ưu hóa cái này khá tốt, phần mềm của IBM về liên quan đến cái phương pháp tính tính tối ưu này. Thì liệu là hiện nay ông có thể giới thiệu cho tôi một cái phần mềm khác hay một cái công cụ gì khác tốt hơn cái đó hay không? Vâng. Ok, comme il travaille depuis quelque temps. Oui. Il travaille depuis quelque temps avec de l'optimisation. Oui. Et il sait que il y a de logiciels de IBM les solutions. J'aimerais savoir si vous pouvez recommander quelques logiciels plus efficaces pour ça. Je dirais qu'il faudrait qu'il s'adresse directement donc, à M. Doufen ou à M. Darcherif, parce que là, ça me dépasse. Je ne suis que le rapporteur. You should contact directly.
siêu cực